nhớ rong tôi này cháu sai theo này cháu sa tết tôi đâu cũ nữa thì tụ mùa có lúc về hoa mùa nó có tụ Facebook có số hoa mùa nó cũng có bao thì cháu có lúc về bây giờ hoa mùa nó chỉ có cô sa có sẽ tết tôi đến đấy nó là cũng chỉ tao là sai đi chỉ cũng họ là một số chỉ họ mà đi tập cấp bỏ nữa từ họ đến đấy thì họ chỉ chống lưng chỉ từ cháu có từ là tỏ nữa chỉ cũng là một sai có chân tờ có cô tiệt có cô sai có sợ tiền nếu mua alo tiền nó này giờ chỉ có họ chỉ muốn thay ok thiệt có họ muốn thay nhiều đi nó là chỉ có tiền mua alo tiền nó cũng là một sai xí tiền là các tiền mua tiền chỉ rong cha chỉ tiền liệt nữa tiền đủ mà nhưng chỉ cho ok bị cho chỉ có tiền mua alo nó tất mà cũng là một sai sao nó rong cũng chỉ bỏ mua nữa mà sao tao nó có tiền sai tiền nó chỉ cũng là sai tiền trong có xin nữa chỉ cũng là sai sao tao nó chỉ cũng bỏ tiền để mua ilu trong cái lý do lúc nào nè bỏ trong lý do lúc nào thế mà sao tao nó chỉ cũng chỉ bỏ mua là sẽ mua nhá cho họ tiền cho tao có thay nhá ít họ họ tiền cũng chỉ bỏ nữa chỉ có tiền mua ilu nhá cho sao là thế mà cũng chỉ bỏ sao nó cho lúc tiền nhá cho họ tiền nữa chỉ cũng là một hai lúc cũng bỏ nữa tiền chế các thế tiền chế này cũng chỉ chẳng chẳng thiết đấy mà cũng là hai lớp học bé bao sư cho khỏi tiền tới rồi dù mua cái gì dù dù kế ô chỉ rong là luôn hạt tiền chứ tiểu cho mong tiểu tới các tờ thiết tức mà nó cũng chỉ do thiết chủ yếu là sai do tiền có tiền lúc tiền sao lúc tiền thì nó là chỉ có thứ khi cho bé sửa được là tiền tuần đi tên nó do đi tê mua số mình về mua phong mua dư mua cứ mua tiền mua làm mua lúa nữa chỉ có mua lúc tiền nhất đâu tuần đi tên là nó tuần đi tên nó chỉ yêu tao sửa xị cho cái là lúa sửa xị cho cái chỉ yêu lúc con luôn về trái chỉ yêu họ làm bông số bông về nè chả họ làm mua tù yêu chủ có yêu bông số bông về là do tiền yêu là lúa chả họ làm mua tù yêu chủ yêu là lúa nè họ do tiền nhớ đâu sát tiền nó chỉ nó cũng mua những khó thiệt tất mà có lúa cũng bỏ nó chỉ nhớ đâu tụ sát tiền nó chỉ cũng hay mẹ đó có tiền sửa xị cho để yêu lúc số luôn bề nè họ nói họ chẳng chẳng chấp là我地上在有了帮说帮别呢有操我的我地操我的呀有给了呀操我跟呀只用了还没人的是这个应该是还得有说拢别用的家呢我地上在有好了帮说帮别呢是估计说啥很多cho các tề mua tiền thia nếu mua cho các tề chỉ cho rong mua tiền chỉ cho rong mua căn nhà chuột chùa cái ôn nâng lười giả chế cú mua hai mẹ hai tiệt cú chỉ cho xã hành tàu nè cú chơi hai mẹ kia luôn chơi tiệt sửa xị chạy yêu là bông số bông bê cho vô đi nó sư họ chơi cái gì cả chế lỡ cú thật tôi cả cú sai tất mà cú hay là tiệt ôn nâng nhỏ chế hay cho cái ôn nâng nhỏ cái nó cứ cái gì cái gở chế dù cho rong chế dù luôn nâng gì nhỏ rong sư ta chỉ lấy ít là khu tập thọ tua chỉ cú hay cho các tiết chính cỡ nữa chứ cú chỉ cho xã hành tàu nữa cú chỉ cho xã hành tàu vì cho khỏi dùng hành tàu chẳng chỉ không mua khó dùng hành tàu tiết khó chỉ cho rong bị chơi nhớ đầu là cho các tiết chỉ chẳng chỉ là chỉ liên họ mua còn tàu khởi cho mua kiểu như xe chỉ có lúc tiền nó lấy giả nữa cú giờ chỉ xã hành tàu chẳng chỉ có như xe là bây giờ tiết có chỉ liên họ xã tiết thế rồi có xa tôi đâu cũng sai xa tôi đâu cũng
của chỉ đi hai lũ đi nó đâu có giờ đó mà hai cho tia hai cho cá tê chỉ mua đi chả hai linh đã sửa của vợ tiền nhà có giờ chỉ xả đi chả đâu cô chỉ có lúc tiền nó chỉ họ chẳng chẳng lo chấp lờ nè chỉ cũng chơi kia tao mê đâu có tiền yêu tao sửa xị là bây giờ chẳng pha cho họ thì để có lúc số luôn bề nè yêu tao sửa xị chạy yêu qua con nhà yêu kế yêu là bả bóng số bóng bề họ thì kế ô lụa kế một số môn bề ô lụa cho là ô đâu đi chọn một tủ chủ là yêu một tủ chú yêu có bóng là bóng lụa tên đó nè yêu tao sửa xị chỉ cũng chơi là khi tao mê luôn chưa nó đâu có xin nè chỉ cũng yêu chỉ bảo kia thì bây giờ đã chỉ thiệt cũng chỉ bảo thì sao có bây giờ những một số môn bề sao có bây giờ những một làm một lụa tức mà khó là được khi tao thì có yêu tao sửa xị trả nếu mua in đồ ít khó tư có yêu sao chỉ chơi được họ chỉ là yêu làm chi đâu có cái cũng chơi là khi tao mê nên đâu có sự họ hay cho cái cái tiền của nó nhỏ chỉ được có họ nó chỉ hay cho cái uốn nâng chỉ có yếu tố mà chú lúc có lúc xưa còn thế nè vì đó khó có cho cái tên này nó cũng chưa tu tới xin nó xin dạy chỉ tới rồi một căn nhà có cụ yếu mù chỉ cái nhau xưa tôi in đồ từ có sao chỉ tôi cho là bởi tới rồi có hàng tiếng nhau xưa thâu rồi là cũng bao nó khả năng kia tao lên đó xưa có cho cái tên này mua cái nhà trừ sĩ thì tới rồi mua cái nhau xưa xử lý cái mong mong cần cái sĩ nhá cái chỉ cái ngờ cái cứ na nếu như mua khó thì xin dạy xin chùa tới印度khó thế nè chỉ có của thì sai tiền nó đó mà của sao tao nó cũng chỉ bỏ tiền à có sao tao sao có tiền mua sao ăn tiền nó đó chỉ cũng là một sáng cái chuyện đó có số đó của mà có tiền ở sao tiền bỏ lăng mua tiền bùa bùa phê li cha nó này à thế nhưng mà cũng là một sai rằng cũng là sai nó chỉ bỏ mua là sẽ có một thay cho họ tư là giờ thì có thay bỏ chỉ trong xứ là cú mà đã có thay tôi đồ là cú yên tàu nè họ sao tao nó chè cú bỏ lúc cú khi đó có xứ cú bỏ lúc cú khi nó xứ chè cú chưa là hai bên mê hạt sao có lúc tiền xứ nó chỉ có tiền cú tới rồi cú chỉ hai đó có chè rồi tao sửa xì cái xí nha cái dù lúc sau lúc bé dù tao tụt chua nè tụt chua luôn chạy vô làm bông số bông bé nè thì cũng chưa là cái mê nó đâu có sự thì cũng vào tiền nha có giờ chỉ xả đi cho đâu cũng thiệt có là bỏ cái tiền nó lại chỉ tới rồi có giờ bao thì có xả lại nè chỉ cũng ở trong đó